Quý vị và các bạn thân mến, chỉ còn 2 tháng nữa thôi là đến Tết rồi đúng không nào? Và Coleman tin chắc rằng với những ai đang sinh sống, làm việc ở những thành phố lớn hoặc là đang ở nước ngoài thì chắc chắn sẽ rất là tất bật để tìm mua cho mình chiếc vé tàu, vé xe hoặc thậm chí là vé máy bay để trở về nhà thăm quê. Và chắc chắn các bạn sẽ rất là háo hức, rất là phấn khích khi nghĩ đến cái phút giây, đến khoảnh khắc mà chúng ta sum họp đoàn tụ cùng gia đình. Tuy vậy, vẫn có những người sẽ rất chạnh lòng trong mùa Tết này bởi vì không có cơ hội để được hòa mình vào dòng người ngược xuôi mua vé tàu, vé xe đó. Bởi vì một lý do nào đó họ không thể về quê trong mùa Tết này. Sau đây thì Coleman xin tường thuật lại câu chuyện của một bạn tên Hiền, là một công nhân sống xa quê tại Đài Loan, và những lời hứa còn dang dở với em gái của mình. Đài Loan đã vào những ngày mưa. Đã hơn 2 năm kể từ khi tôi rời quê đi làm xa. Tôi nhớ da diết cái mùi rơm đốt vào những buổi chiều tà. Nhớ cái cảnh nhà trống trơ ít ai lui tới. Nhớ cả những cánh đồng bắp nặng trĩu quả. Và xa xa có bé Hòa, cô em gái mà tôi yêu quý nhất trong cuộc đời này, đang chạy nhảy. Năm ấy tôi tình cờ gặp anh Hưng, con trai dì Tư vừa về nước sau 3 năm xuất khẩu lao động tại Đài Loan. Anh nói với tôi ông chủ bên ấy đang cần vài cô công nhân nữ phụ bếp núc và đây là cơ hội hiếm để chị em tôi đổi đời. Anh Hưng còn hứa sẽ cho tôi mượn trước một khoản tiền để lo các thủ tục nhập cảnh. Ban đầu tôi nghĩ điều này thật khó khăn đối với cô bé đang ở tuổi mới lớn như tôi. Nhưng rồi có nhiều đêm tôi vẫn không sao ngủ được vì vài dòng suy nghĩ vu vơ nhưng đầy mâu thuẫn cứ hiện dần trong đầu mỗi khi tôi nhắm mắt. Đi lao động nước ngoài nhiều tiền lắm, nhưng nhà chỉ có 2 chị em. Thời điểm này mà để bé Hòa ở lại thì tôi quá nhẫn tâm rồi còn gì. Nhưng nếu để mất cơ hội này, cuộc sống chị em tôi tiếp tục là những bữa cơm với đường, lúc đói lúc no. Tôi nhớ như in cái ngày tôi gửi em cho dì Tư trong Nom, rồi 2 chị em chia tay nhau trong sự bùi ngùi. Chị hai. Sợ phải nhìn thấy em khóc, em níu sẽ không kìm được lòng, nên tôi đành bảo rằng chị hai đi Sài Gòn kiếm người bà con mượn tiền cho chị em mình đi học. Lúc ấy em còn thỏ thẻ vào tai tôi, chừng nào có nhiều tiền thì mua cho em con búp bê mà em thích. Và rồi ngày 10 tháng 2 năm 2017, tôi lên máy bay và cất cánh đến xứ Đài. Càng nhớ em, tôi càng cảm thấy có lỗi, vì sau lần nói dối đó, tôi chưa có dịp về thăm bé Hòa lần nào. Ngày đó tuy vắng người, nhưng trong nhà bao giờ cũng ấm áp và đầy ắp tiếng cười nói của 2 chị em. Cha mẹ mất trong một tai nạn khi bé Hòa chỉ mới 3-4 tuổi. Kể từ đó, chị em tôi chỉ có thể nương tựa lẫn nhau. Bé Hòa được cái tính rất ngoan và nghe lời. Biết nhà thiếu thốn, em chưa từng đòi hỏi tôi bất cứ thứ gì. Thương em, cứ vào những ngày nghỉ cuối tuần, tôi thường chiều bé Hòa trổ tài các món ăn từ bắp, loại cây đặc sản nhà dì Tư cho em. Nào là xôi bắp nếp, bắp xào tôm khô, bánh bắp chiên. Nhưng đặc biệt cả tôi và em đều đam mê chè bắp và bắp nướng mỡ hành. Nghe qua tên thôi là tôi đã có cảm giác quyến luyến khôn nguôi. Tuần rồi tôi có nhận được một lá thư do chính tay bé Hòa gửi cho tôi với vài dòng chữ tròn tròn nắng nót. Thương gửi chị hai. Cô giáo chủ nhiệm của bé Hòa hôm nay có giao làm một bài tập làm văn kể về người mà em yêu quý nhất trong gia đình. Đố chị hai biết được là ai? Trong bài làm em có khen nhiều về chị hai của em lắm. Chẳng hạn chị em rất xinh đẹp, học rất giỏi và đặc biệt nấu ăn rất ngon luôn đó. Qua ngày hôm sau, cô giáo hỏi chị hai của em nấu món gì là ngon nhất. Em trả lời đó là 2 món ruột của chị em mình. Không biết chị hai còn nhớ hay quên rồi. Sao em thèm chè bắp mà chị hai nấu quá. Em nhớ chị hai nhiều lắm. Nhớ lúc chị em mình cùng nhau đi hái bắp. Chị hai em đúng là giỏi thiệt giỏi. Nhiều bắp như vậy mà chị bào nhanh quá trời. Vừa bào bắp xong chị lại làng quay sang vắt nước cốt dừa, thêm bớt vô nồi nước sôi,
tỉ mỉ nấu ra một nồi ngon nhất thế giới. Chị hai cũng không quên dạy em cách nấu chè bắp, nhưng em quên mất tiêu rồi. Chứ thôi để chị vô cho. Đây. Đứng đây đi. Đứng đây đi. Nè, cầm với chị. Wow, nhiều bắp có chị. Rồi, đi ra ha. Dạ, em cầm một trái. Thôi, tới đây. Đi chơi đi rồi lát chị nấu chè xong vô ăn ha. Dạ.
đây và nấu cho em ăn thì còn gì bằng. Đôi tay khéo léo và vầng trán lấm tấm những giọt mồ hôi được chị lau vội, em nhìn mà thương quá. Hèn chi nồi chè bắp mà em ăn mới ngọt làm sao. À mà chị Hai nè, em cũng nghiện món bắp nướng mỡ hành mà hai chị em mình làm cùng với nhau nữa. Mỗi lần mà em nói thèm món này, chị luôn giao cho em một việc cực kỳ quan trọng. Giờ chị đi nhóm củi lửa, một xíu bé Hòa nướng bắp nha. Đây, để chị cho. Chính rồi nè. Chính rồi. Bây giờ mình sẽ chích. Wow, nhìn ngon quá. Chúc ăn mấy trái? Ừm, 4 trái luôn. 2 trái thôi, 2 trái cho chị. Vậy hả? Những trái bắp chín đều, nóng hổi, áo một lớp mỡ hành bên trên trông thật tuyệt vời. Ôi, nhắc tới thôi là cổ họng em lại ực ực. Giờ bé Hòa ở với dì Tư, được dì Tư cho ăn đồ ăn ngon mỗi ngày, nhưng cũng vẫn thèm món chè bắp của chị Hai. Lâu lâu bé Hòa cũng tự đi hái bắp, đem bắp đi nướng nhưng toàn là thất bại. Em khóc vì em thèm mà chẳng ai nấu cho em ăn thường xuyên nữa. Em thèm tới nỗi không biết phải kể cho ai, vì sợ có ai làm cho em ăn cũng không ngon bằng chè bắp và bắp nướng chị nấu. Nhanh nhanh về với bé Hà nha chị Hai ơi. Đọc xong thư em, tôi thấy khóe mắt mình cay cay. Giây phút đó, tôi chỉ muốn về nhà với em nhanh ngay lập tức, ôm em vào lòng và nấu cho em mọi thức ăn mà em thèm. Bấy lâu nay tôi mải mê để kiếm tiền cho em đi học, để em có mâm cơm ngon lành, để em có đủ đầy hạnh phúc. Nhưng tôi đã quên mất rằng hạnh phúc của em là có chị Hai bên cạnh, và đầy đủ của em chính là ăn những bữa ăn dù thiếu thốn nhưng luôn có chị chia sẻ. Bây giờ ở nơi xa, chắc bé Hòa vẫn đang trông ngóng chị Hai về, nhưng có lẽ tôi phải thất hứa với em rồi. Sau ngần ấy năm, tôi vẫn không thôi đau xót khi đưa bé Hòa vào sự lựa chọn không mong muốn này. Tôi có phải là người chị gái nhẫn tâm nhất trên đời này không? Quý vị và các bạn thân mến, nếu đặt chúng ta vào vị trí của bạn Hiền trong câu chuyện vừa kể, thì chúng ta sẽ quyết định như thế nào? Đi về hay ở lại? Thật không hề đơn giản một chút xíu nào, đúng không ạ? Và thật khó để đưa ra một cái đáp án nào gọi là đúng đắn trong trường hợp của Hiền cũng như những người con tha hương khác. Với Coleman thì cho dù là sự lựa chọn đó là như thế nào đi chăng nữa, thì mình vẫn tin rằng đâu đó ở quê nhà vẫn có những người thân, những người thương yêu mình đang chờ đợi các bạn trở về cùng ăn một bữa cơm. Bữa cơm gia đình mà bạn nhớ nhất là gì? Đã bao lâu rồi bạn chưa về nhà ăn cơm? Hãy kết nối với chúng tôi và chia sẻ câu chuyện của các bạn thông qua đường link bên dưới màn hình nhé. Còn bây giờ thì Coleman xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại.